Xin được chào đón tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Chuyện phim cuối tuần. Các bạn thân mến, như vậy là sau một tuần vô cùng căng thẳng thì chúng ta lại gặp lại nhau trong một khung giờ rất là quen thuộc để có thể trò chuyện về rất là nhiều những cái chủ đề liên quan tới cuộc sống, có thể là về văn hóa, về xã hội hay thậm chí là những câu chuyện về tình yêu rất là gần gũi với bản thân mình, đúng không Aaron? Đúng rồi. Và trước khi mà chúng ta đến với chủ đề ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ những vị khách mời sẽ tham gia cùng với lại chúng ta. Đầu tiên thì chắc cho phép Quang Bảo sẽ được giới thiệu đội hình đội Việt Nam cái đã. Xin được chào đón ca sĩ Emma Nhất Khanh. Xin được chào đón Bảo Quân, MC Kiều Ngân, cơ trưởng Quang Đạt, người mẫu Tuấn Kiệt và diễn viên Thùy Anh. Đây là đội Việt Nam. Và bên đội ngũ nước ngoài, chúng ta chào mừng Uzi từ Hàn Quốc, Adi đến từ Ba Lan, Brian đến từ nước Mỹ, Hồ Khánh Linh đến từ nước Nga, Vanessa đến từ nước Mỹ, và anh Nam đến từ nước Séc. Và bây giờ thì trước khi mà cùng đến với chủ đề của ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đến một cái phần rất là quen thuộc và thú vị, đó chính là lớp học tiếng Việt căng thẳng. Alo ạ, em ạ. Hay Anh sắp về rồi. Ủa chồng đi đâu vậy? Chồng đang ở ngoài đường và sắp về rồi. Em cần nhờ anh để mua băng vệ sinh cho em. Mua cái gì ạ? Băng vệ sinh. Ồ, nói chung là cũng được. Anh ơi mà anh đừng có nói ra nha, tại em que lắm, là tại vì hàng xóm biết mình hết rồi. Thì anh đi mua mà anh đừng nói là anh cần gì nha. Ok, đừng lo, yên tâm nhé. Anh sẽ mua, không sao. Ok, không nói gì hết. Dạ. Xin chào, có ai ở nhà không? Cưng khỏe không? Cho chị khỏe chứ. Ba làm gì cho cưng bây giờ? Nói chung là em có cái vấn đề hơi nhạy cảm một chút. Cưng với lại vợ cưng sao rồi? Dạ thì vợ có cái vấn đề như là Vấn đề gì? nói chung là cái vấn đề hơi Cưng kể cho ba nghe. như là phụ nữ nào cũng có một tháng một lần thì hơi bức mình và nói chung là khó chịu và Ba hiểu. Nhưng mà cái vấn đề là có hai cái cách để mà giải quyết cái vấn đề đó. Nhưng mà Một thì nó như biết là nó vuông hơn, còn một cái thì nó tròn hơn. dạ Thì vợ của cưng thích cái nào? Cái mà vuông hay là cái tròn? chị có thể giải thích thêm cho em hiểu ạ. Vì em vẫn chưa rõ là cái ý của chị là gì. Ok. Cái vuông nha. Dạ. Cái vuông là ở ngoài. Ở ngoài. Còn cái tròn nó ở trong. Chấm và cái đó đau không? Không có đau. Thế à, thì Không tốt. có đau. Bình thường là nói là mẹ tròn, còn vuông thì chắc là vợ thì tròn. Vợ thì thích cái tròn ha. Tròn hơn ạ. Nhưng mà có cái này là chị không có cái tròn. Thôi mua cái vuông đi. Như vậy thì lấy cái vuông đi. Ok, mua cái vuông ha. Nhưng mà có một số loại vuông khác nhau. Thế à? Có cái mà nó sẽ có cánh. Nó có thì cánh. sau đó thì vợ bay được à? Không. Nhưng mà nó nghĩa là nó an toàn hơn. An toàn hơn à? An toàn cho vợ hơn. Còn có cái mà nó mỏng hơn. Còn có cái mà nó dày hơn. Nó dày hơn là có thể là nó an toàn ở chỗ là nó sẽ thu hút nhiều. Đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà liệu là vợ của cưng là có đổ nhiều hay không? Cái đó là chị không biết được. Và ví dụ là vợ mắc tè thì có sử dụng cái đó nhưng mà cũng được à? Cái đó gọi là cái tả. Cái đó là tả. Cái tả là khác. Nhưng mà mua cái giày cho an toàn đi. Ok, nhưng mà cẩn thận bởi vì có thể vợ cưng sẽ thấy không thoải mái. Nhưng mà cái đó giày như thế nào nó? Đây,
dày vậy hay là nó mỏng vậy đó. Vậy thì không sao thì em tưởng là cái áo dày như thế này rồi đó khó đi lắm nha. Khó đi đúng thì rồi. rất là khó. Không, cái này không có sao đâu. Bộ cây có cánh. Có Mà cánh cũng dày ha. Dày đó. Ok. Thì cái đó bao nhiêu ạ? Cái này không bao nhiêu đâu. Người đó miễn phí à? Không, đùa hoài. Đúng rồi. Sao mà má ba có thể bán cho cưng miễn phí được? Như Cái vậy này thì em hỏi là là giá khoảng bao nhiêu? 25 ngàn. 25 ngàn hả? Ok. Mà chị ơi, chỉ có 20 thôi. Vậy hả? Mở cái đó lấy cái mấy nhỏ cái hơn đó. ha. Nhưng mà cái này không có cánh. Không có cánh thì thôi. Thì lấy cái bao kia, Ok. bỏ mấy chiếc ra và em Không lấy được. cái còn lại. Không sao. Ba sẽ khuyến mãi cho cưng. Dạ. Nếu mà cưng có thể đọc lưu loát cái câu này ha, thì cưng đọc thử ha. Thì cưng đọc cho má ba nghe ha. Nếu sai thì má ba sẽ khuyến mãi cho cưng ha. Ok, đọc. Lập lỗ dồn dập, lập lỗ dồn dập lỗ lập dồn dập. Ok, hai lần nữa, nhanh hơn nữa. Lấp lô dồn dấp, lấp lô dồn dấp, dấp lô lập dồn dấp. Một lần cuối nhanh hơn nữa. Lấp lô dồn dấp, lấp lô dồn dấp, dấp lô lập dồn dấp. Ok, đúng rồi. Dạ. Rồi. Bây giờ thì cái này là cũng hơi khó xíu, nhưng mà bây giờ là cho cưng một câu hỏi nữa. Là cưng đọc cái này, cái câu thứ hai, xem là có thể đọc thật là mượt và xuôi tai ha. Năm nay nắm nức. Năm nay nắm nực. Nam lữ nên lúi, nặn nối niêu, nam lẫn lộn. Cái đó là cái gì ạ? Năm nay nóng nực. Năm nay nắm nực. Nam nữ lên núi, nặng nồi niêu. Nặn nồi niêu. Nặng nồi niêu. Nằm lẫn lộn. Nắm lẫn lộn. Nằm lẫn lộn. Lẫn lộn. Lẫn lộn. Lẫn lộn. Rồi đọc liền luôn ha, đọc nhanh luôn ha. Năm nay nắm nực, nam nữ lên núi nặn nối niêu, nằm lẫn lộn. Lẫn lộn. Năm nay nắm nực, nam nữ lên núi nặn nồi niêu, nằm lẫn lộn. Cũng được, cũng hay ha. Mà mệt quá rồi. Lẫn lộn là sao chứ? Như chị đưa cây ấy và em thì Cây ấy là cái nào? Cây ấy là cây của vợ. Ok. Đây nè là cây ấy của em nè. Dạ, cảm ơn chị ạ. Ok. Cưng nhớ quay lại sớm nha. Dạ. Bye bye. Bye bye. Thật ra đối với lại những vị khách mời mới chắc là mọi người sẽ chưa kịp hiểu đúng không? Thực ra đây là một cái đoạn clip giống như là các bạn ở nước ngoài sẽ phải có những cái thử thách cũng như rơi vào những cái tình huống rất là oái âm, mà đôi khi là họ phải nói những cái cụm từ hoặc là những cái câu mà bản thân đối với người Việt của mình cũng đã gọi là khó rồi. Bây giờ chúng ta mình thử ở đây luôn được không anh? Thử coi là mọi người ở đây coi là chúng ta xem là có nói đặc biệt là phía bên đây các bạn nói tiếng Việt rất rành rồi. Bây giờ mình thử nói những cái câu đó thì sẽ như thế nào? Đây, đằng trước là một cái câu bắt đầu bằng chữ N cũng như là chữ L. Đó. Cái này bên nào đọc ạ? Bây giờ chị em đọc trước luôn á. Em đọc thử nha. Xin mời em à. Năm nay nóng được nam nữ lên núi, lên núi, nặng nồi niêu nằm lẫn lộn. Đọc lại. Năm nay nóng được nam nữ lên núi, nặng nồi niêu nằm lẫn lộn. Đó, thấy chưa, không hề dễ đúng không? Bây giờ ở đây ai có thể từ MC ơi. Dạ. Kiều Ngân ơi. Ok. Năm nay nóng được nam nữ lên núi, nặng nồi niêu làm lẫn lộn. Còn có ai Đúng rồi, you're professional. có ai phía nước ngoài dám nói không? Đâu. Ok, xin mời Brian. Năm nay nóng nực, nam nữ lên núi, nam nồi niêu, nam lăn lộn. Cũng ok. Để em thử nha. Oxy. Năm nay nóng nực, nam nữ lên núi. Năm nay nóng nực, nam nữ lên núi, lăn nồi niêu, Lăn nồi luôn. Ok. Thôi thì bây giờ đó chỉ là những cái giây phút thư giãn ban đầu thôi. Còn ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với chủ đề chính của ngày hôm nay. Và chủ đề rất là thú vị. Đó chính là những câu chuyện dở khóc dở cười khi cùng với người yêu đi chơi xa.
Chắc mọi người có một cái câu chuyện nào đó. Chắc chắn kiểu gì là đi xa là cũng sẽ, một là vui rất vui, hai là cãi nhau banh chành. Thôi bây giờ hãy đến với câu chuyện đầu tiên ngày hôm nay, xem là câu chuyện của ai nhé. Câu chuyện đầu tiên, bạn gái say xỉn suýt nữa bị bắt cóc nơi xứ người. Wow. Drama Giống vậy. như là một bộ phim Hàn Quốc vậy Đúng đó. rồi, đúng rồi. Có kịch tính, có drama đàng hoàng. Câu chuyện là của câu chuyện của Hàn Quốc nha. Của Hàn Quốc. Uzi. Đi chơi lần đầu mà để người ta xỉn rồi hả Uzi? Thực sự đây là lần đầu tiên đi chơi xa với người yêu, nên là mình rất là háo hức và mình rất là đã lên kế hoạch rất là kỹ rồi. Thì nếu như là mình đi du lịch ở Hàn Quốc thì đương nhiên là mình sẽ ăn ẩm thực Hàn Quốc, còn đi Việt Nam thì ẩm thực Việt Nam. Nhưng mà nghe nói là ở đó có nhà hàng Hàn Quốc mà cực kỳ ngon luôn. Lúc mà mình qua nhà hàng thì đương nhiên là mình xung quanh thì sẽ có nghe tiếng Hàn, bởi vì đó là nhà hàng Hàn Quốc, nên là mình cũng nghĩ là đương nhiên là đây là có người Hàn Quốc rồi, cho nên là mình cứ ăn thôi. Thì có vài khách đi toilet và đi nghe máy này nọ, nhưng mà thấy có một người con trai cứ nhìn hoài luôn, nhìn phòng kiểu Nhìn Uzi hả? dạ kiểu ủa nó có bị gì đâu, mình không biết ai luôn á. Hay người ta thích Uzi thì sao? Không có, đó là người Hàn Quốc luôn á. Người Hàn Quốc luôn. Thế là không thích nhau được à? Sao vậy? Mình đang kể chuyện xỉn mà thích nhau là sao? Đến đâu. Ok, thì không phải chỉ nhức một lần mà là riết 3-4 lần luôn. Xong cuối cùng là vào phòng luôn. Anh ấy vào phòng xong rồi xin chào, nhưng mà không phải chào mình mà là chào bạn gái. Con trai này là ai vậy? Bạn trai cũ hả? Là sao? Nói chung là trong hai ai thôi mà em suy nghĩ rất là nhiều thứ. Nhưng mà cuối cùng là kiểu hai người chào nhau xong rồi kiểu nói chuyện về công việc, xong rồi mới biết ra là công ty chi nhánh của bạn gái cũng có ở nước đó. Thế là không ngờ là hai người gặp nhau chỗ nhà hàng luôn. Là đồng nghiệp thôi. Đúng rồi. Thế nên là phải mời đúng không? Kiểu truyền thống Hàn Quốc á, là phải lâu rồi không gặp thì phải ăn chung. Ok thì mình có bạn riêng mà bây giờ bạn ngồi chung luôn. Nhưng mà mình cứ tưởng là ăn xong rồi về thôi, nhưng mà không ngờ là tự nhiên lấy cái soju, rượu 1, 2, 3, 4. Còn mình thì cứ uống xong rồi uống nước nhiều, tại vì mình không được về nhà mà xỉn. Xong khi đó mình nhìn bạn gái thì bạn gái kiểu xỉn rồi, cứ uống liên tục luôn. Xong rồi kiểu đây là lần đầu tiên đi du lịch mà tại sao xỉn như vậy được ta. Xong rồi rất là lo lắng. Uống cỡ chừng 2 tiếng đồng hồ, xong đó là khoảng 10 giờ thì ok mình về, nhưng mà bạn gái đi bộ vậy này. Ôi trời. Ok. Đợi. Rồi sau đó mình chở bạn gái về, nhưng mà mình về thì phải về taxi, nhưng mà bạn gái kêu là khát nước quá, có gì uống nước được không. Xong mình kêu với taxi á là mình có thể dừng xe chỗ nào đó, cửa hàng tiện lợi được không, để mua nước, tại vì xỉn thì phải uống nước nhiều. Đúng rồi. Nước. Xong rồi lúc mà vào cửa kiểm tra lại cái xe thì lại cái xe taxi đó tự nhiên vào cái hẻm. Xong rồi em kiểu wow cái gì vậy, chạy lên. Xong rồi anh cứ chạy luôn, chạy thẳng xong quay lại dừng xe, tại vì mình không thể nào mà đậu xe cái bên xe được, nên là mình phải vào đường hẻm xong quay lại phải vòng lại. Nhưng mà em cứ tưởng là bắt cóc, hiểu không? Bạn gái xỉn trong xe mà chạy thẳng đường vào hẻm lại, em kiểu rất là giật mình luôn, hết hồn luôn á. Wow, đây là crime, đây mới gọi là kiểu xã hội tệ. Mà không phải quay lại thôi, không có gì hết. Ok mình vào mua nước, xong rồi lúc mà về khách sạn thì bạn gái lại không có đi bộ được và em phải kéo. Nhưng mà trong khi vào khách sạn thì ai cũng nhìn mình hết, tại vì buổi sáng lúc mà ra thì hello good morning, xong buổi chiều thì đương nhiên là ai cũng nhìn rồi. Xong nói chung là một ngày đó là không làm gì hết, chỉ phải chăm sóc cho bạn gái thôi. Không làm gì hết. Không làm gì hết. Tiếc quá nha. Quá nhỉ. Đúng rồi, tiếc quá. Anh nghĩ là không phải là bạn gái của Uzi xỉn đâu, mà là em xỉn đó. Em xỉn hả? Nè. Tưởng tượng ra vấn đề thôi chứ có vấn đề. Sông ao tưởng ấy. Thôi nhưng mà chắc chắn là cái chuyện mà mình đi du lịch với nhau và mình có uống một chút xíu và đôi khi là mình quá chén và mình xỉn là cái chuyện cũng không có gì lạ cả. Vậy thì ở đây là có ai trong cuộc đời mình từng đi du lịch với người yêu xong rồi người yêu xỉn hay là mình xỉn rồi một trong cái hai phải dắt người kia về chưa? Có, nhưng mà không phải đi có rồi. thì đi chuyện gì cũng có. Hà Nội luôn, Hà Nội. Hà Nội. Thế là không đi chơi xa mà ngay tại nhà luôn. Tại vì bạn gái lúc đó là bị buồn, rất là buồn đấy. Có cái chuyện gì lúc đó mình không biết. Chỉ là gọi điện cho mình, sau đó mình chỉ nghe cái tiếng
anh cho em say đi. Cho em say đi. Ok. Sẵn sàng. Vì em là này, bình thường mình phải lập kế hoạch và phải cố gắng. Ok, còn lần này cho em say. Ok, đấy luôn. Ok, thế là mình chạy qua mình đón bạn ấy, sau đó hỏi là em bị làm sao lại không như thế. Thế là bạn ấy bảo là đừng có hỏi em, cho em đi uống bia. Ok, tôi đi uống bia. Thế là cứ ngồi gọi 2 cốc, ok, lên bàn. Mình thì uống tí, còn bạn ấy là lên 1 cốc bia hơi. Một nữa. Chắc chắn là có chuyện gì rất là nghiêm trọng xảy ra thì bạn ấy mới như thế. Thế là mình trong vòng 1 tiếng đồng hồ mình uống 4 ly, bạn ấy uống chục ly luôn. Sau đó cứ dựa vào như thế này và cứ Không cần người phải quá sâu sắc, chỉ cần bờ vai người đủ rộng. và cho em thêm bia. uống thêm 2 tiếng sau ấy là bạn ấy ngủ. Thế là mình biết là mình phải làm cái gì đó đưa bạn ấy về nhà. Nhờ cái chủ quán bế bạn ấy giúp mình lên xe máy của mình ấy. Lấy 2 tay của bạn ấy cuốn vào mình ấy, một tay lái xe, một tay giữ tay của bạn ấy. Một lúc ấy là mình thấy là cái đầu của bạn ấy mình cảm nhận được là cứ xuống, mình cứ đẩy lên dừng lại ấy, đẩy nó lên. Ok, chạy xe như thế này, bế bạn ấy lên nhà cho ngủ. Ok, sáng hôm tiếp lại mọi thứ bình thường. Sau đó là mới biết là có chuyện gì xảy ra, bởi vì bạn ấy mới kể cho mình. Nhưng mà mình sẽ không kể cho các bạn nha. Nhưng mà sau này đi nhậu về cố đi taxi về nha, đừng cố đi xe máy nha, nguy hiểm lắm. Đúng rồi, lần sau anh Không. Lần sau ấy rút ra kinh nghiệm từ mấy cái ông mà chở mấy cái con heo ấy, là không cho bạn ấy ngồi mà cứ vác cho bạn ấy là nằm như này nằm trên bụng ấy như này. Nó an toàn này. Có mấy cây dây buộc rồi ấy là không sao. Ơi, kinh nghiệm mà đi với người yêu say xỉn thì chắc ai cũng có, nhưng mà đôi khi đó là kỷ niệm khó kể. Người yêu em xỉn luôn, em chở về Vậy hả? Vậy hả? Hay à? bằng xe máy luôn. Bằng xe máy luôn hả? Nguy hiểm lắm, không biết địa chỉ nhà bạn ở đâu luôn mà vác bạn ấy về, mà bạn ấy to gấp đôi Ngân luôn. Rồi em chở về đâu? Thì chở về nhà bạn đó. Nhưng mà sao biết giá trị? Thôi hay sao? Không biết địa chỉ mà. Lâu lâu đi một ngã tư cái gọi vậy anh ơi, đi tới đâu nữa. Thì bạn ấy bảo là được chị. về nhà. Nhà ở đâu? Ở nhà. Ở đâu? Phòng lớn. Phòng lớn nào? Phòng ngủ. Nghi lắm. Nói chung là say cái gì làm cũng được hết trơn á. Mỗi lần mà nhắc tới chủ đề này có vẻ thú vị quá đúng không? Có nhiều câu chuyện quá cho nên kể toàn say không à. Cái này Bây giờ quay lại là chủ đề đi du lịch hiểu không? Bây giờ còn có rất là nhiều cái thứ khác nữa. Cái này nó nói về sự cứng đầu của đàn ông chứ không phải là nói về say xỉn á. Dạ, chính xác. Thôi, đó là câu chuyện say chung của tất cả mọi người. Bây giờ đến với câu chuyện thứ hai nè. Leo lên tàu biển là một thử thách, bỗng dưng trở thành anh hùng cứu mỹ nhân. Cái này là giống như kiểu mà bạn bè kêu ê lên đi tôi cho mày 100.000, cuối cùng ai về hốt được con bé đi về nè, đúng không? Ủa sao em cười dữ vậy Bảo? Đó câu chuyện của em mà. Anh kể đi. Chuyện xảy ra cũng cách đây khoảng 3-4 năm về trước. Thì cả hai có một cái đợt là đi ra ở đảo chơi. Thì cái đảo là ở ngoài đảo Phú Quốc. Cả hai đi lặn biển. Mà cái cô bạn gái này thì hơi bánh bèo chút xíu, kiểu là thích là đi du lịch rồi chụp hình rồi mặc đồ mình đi, nhưng mà có một cái cũng thắc mắc là đi biển mà mặc đầm Messi, đầm mà kiểu đầm váy xòe vậy nè, mà mặc cái đầm trắng nữa, để hỏi là đi lặn mà tại sao em mặc đồ kỳ quá vậy. Không, em ra em chụp hình. Ok, anh mà còn đi guốc nữa, đi biển mà còn đi ra guốc. Ok, anh chiều em. Thì đến cái đoạn mà lên thuyền á, trước khi mà lên thuyền lúc nào nó cũng có một cái phải bước qua. Thì thay vì bước qua thì tập trung để mà bước qua đi, không có đứng trên selfie nè. Selfie ơi. Xong mình bước qua trước, xong rồi mình kêu em đưa tay đây anh kéo qua. Thì lúc đó mới đưa tay, mà vừa đưa tay mà kiểu giống như là vừa mới selfie xong rồi đưa tay liền á. Cho nên là đưa tay xong đưa hụt. Bước chân thì bước cũng hụt luôn. Thì bước ngang qua bước cũng hụt luôn. Anh biết cái trái mít rụng không? Cái trái mít đó thì lọt một cái tủm xuống dưới nước. Thì mình nói chết rồi, mà nước sâu lắm, nước biển mà biển ở biển đảo mà,
thì cái G nó rất là sâu. May sao là biết bơi thì còn ngoi lên được. Thì hớp lên cứu em với, cứu em với, cứu em với. Thì lúc đó Bảo Quân đứng trên thuyền như phim luôn, bay thẳng xuống. Mình cũng sợ, trong lòng mình cũng sợ, mình biết chết cha là nước cũng sâu không, tại mình cũng biết bơi có chút xíu rồi. Mình cũng run, mình sợ xuống cái là chết cả hai luôn. Rồi bây giờ em kêu cứu em với rồi giờ sao, nhảy xuống tủm thì vừa mới xuống cái tủm nước sâu thiệt, mình cũng có cứu em với, cứu em với. Sau rồi cuối cùng phải nhờ cái anh ở trên thuyền á, cái Tự nhiên người ở ngoài gì có người cứu hộ á nhảy xuống để vớt hai đứa lên. Thế là hai chân mít rụng. Chưa xong ở đó đâu. Chưa xong luôn. Lên á thì cái đầm trắng mà còn thấm nước nữa. Thì thấy được mọi người biết rồi, không? ở bên trong là những cái dấu in hay dấu hình là nó ra hết. Thì cuối cùng mình cũng phải buộc phải cởi áo ra đưa cho Buộc cô ấy. luôn hả? Buộc thôi chứ em sao. buộc luôn hả? Buộc quá chứ bây giờ mọi người đều nhìn cả. Phải đưa về, chưa kịp lặn biển rớt luôn cái điện thoại xuống dưới, há lồ hết luôn. Bị há lồ á. Bị há lô luôn. Bị há lô hết luôn. Cuối cùng chuyến đi chơi vui. Khoan nè, trước khi nhảy xuống biển có kịp móc điện thoại mình ra không? Chưa luôn. Hai cái Cả hai luôn đó. Mình nghĩ cái ủa sao mình thấy trong phim người ta nhảy xuống dễ không? Mình cũng tưởng là làm trong phim được, ai giờ đâu nhảy xuống mình cũng cứu anh với luôn. Đó, cái đó mới là cái quê của mình á. Rồi tại sao cái chuyện đó giờ lại biết bơi chưa? Biết rồi anh. Biết bơi rồi hả? Thật sự là em biết bơi chứ không phải không biết bơi. Nhưng mà bơi ở cái độ sâu nó vừa phải thôi. Còn nếu cái độ sâu mà nó sâu quá là hết biết bơi. Mai mốt muốn chuyện sâu hơn liên hệ anh nghe chưa? Anh dạy bơi cho. Đừng để rơi những cái trường hợp như vậy nữa. Vậy Em nghĩ là mọi chuyện dính tới đảo đều có cái vấn đề gì đó xảy ra luôn á. Em cũng vậy hả Thùy Anh? Bản thân em là em cũng trải qua một vụ đảo mà kinh khủng, Kinh hoàng luôn. kinh hoàng. Em kể ha. Đợt đó thì là sinh nhật của người yêu cũ em. Thế là em đã tính là bây giờ phải đi chơi, phải đi du lịch. Lần đầu tiên đi du lịch với nhau. Quyết định là đi Cô Tô tầm 4 ngày thì là tốn tiền đi xe này, xong tốn tiền đi thuyền này, xong tốn tiền đi thuê cái chòi ở cạnh bờ biển á. Thì hôm đấy là một ngày nắng rất là đẹp, rất là trong xanh. Thế là bọn em quyết định là bọn em đi từ Hà Nội từ 4-5 giờ sáng gì đó. Thì đến nơi là tầm trưa. Thế là hai đứa mệt quá, ngủ. Ngủ rất say sưa. Xong là bản thân em thì em đã có một cái plan là tối sẽ có một bữa ăn ngoài trời buổi tối lắm mà này, nến lung linh này, gió thôi hiu tâm sự rồi đấy. Thế xong rồi là ngủ được 2 tiếng thì cốc có người gọi. Thì mình nghĩ là người ta gọi để dậy mình chơi hoặc là đi chụp ảnh gì đấy, gọi mở ra ôi anh chị ơi báo anh chị đi về Hà Nội nhanh lên đó. Cái gì cô đó. Thế đó xong rồi mọi người nói là bão chuẩn bị tới, bão cấp 5, cấp 6 gì đó mà ở đấy là bờ biển. Thế nên là bão chắc chắn nó sẽ đánh vào cái chòi đó. Thế nên là một là ở lại thì phải ở lại hơn 1 tuần. Hai là phải về ngay lập tức và chỉ có 10 phút để dọn dẹp đồ đạc và cuối cùng đi ra thì có đúng một chuyến tàu duy nhất để về Hà Nội. Thế là em nghĩ là thôi bây giờ mình phải về thôi, còn công việc này nọ nữa. Thế là hai đứa kiểu mới ngủ dậy chưa kịp ý em là chưa kịp làm cái gì đấy, chưa kịp làm gì. Thế là đã bắt đầu vội vàng đi về Hà Nội. Về đến nơi ngày hôm sau người ta thông báo là bão đã di chuyển sang bên khác. Mất sạch tất cả các thể loại tiền mà cuối cùng phải ở nhà đó. Thế nên là đây cũng là một chuyến du lịch đầu tiên khá là thú vị và đáng nhớ trong cuộc đời em. Giống nhau nhỉ? Hơi giống nhau. Giống luôn hả? Hơi thì nãy kiểu Nói chung cái giống nhau đây là chưa được làm được gì hết. Chưa kịp làm cái gì đấy, chưa kịp làm gì hết. Xong nói chung là một ngày đó là không làm gì hết. Đúng không? Giống nhau phải là cái giống chuyến đi không làm được gì hết. Thì chưa làm gì hết là coi như là đi về rồi. Chưa kịp làm gì cả. Ok, cái đó là sự giống nhau. Ok. Brian có bao giờ bị như vậy chưa? Không, chưa. Chưa? Đâu. Thế thì Brian đi du lịch với bạn gái có những câu chuyện gì chưa? Đi qua Bình Dương phải gọi là đi du lịch không? Được, có. Bình Dương. Đủ rồi, ok. Có lần Brian về Bình Dương là quê của bạn. Đó là lần đầu tiên mình gặp gia đình của bạn đó. Thì bữa đó mỗi người cũng nhậu, có một tầm 20 người. Mỗi người đang nhậu, uống bia, uống rượu, đang say, ăn tôm sống này nọ. Thì trong lúc mà mỗi người đang say á, thì ở trước cái nhà có một cái sàn á,
sàn bằng gạch màu xám xám á. Bạn thấy một cái con gì đang giống như đang bò á. Có cái là bạn rất là thích con động vật thì bạn qua gần bạn thấy oh my god, rồi có một cái con rắn rất là to, phải không? Một con rắn màu đen và nó hơi bóng bóng thì bạn kêu mọi người rất là tự hào nha, là ê mọi người có con rắn nè, thì mọi người giống như là gì vậy tại vì nhà là toàn là con gái á, thì mỗi người đang rất là sợ rồi nhảy lên rồi sau đó chạy đi á, rồi chửi bạn là tại sao cho con rắn đây, tại sao không có đuổi con rắn đi chỗ khác. Con rắn nó không phải là thú nuôi à? Con rắn nó không phải là pet của cái nhà đó. Con rắn bò vào nhà thôi. Thế hả? Ghê mà. Tại vì mình chưa bao thấy một con rắn ở ngoài á, nên mình thấy rất là excited, rất là thú vị. Cái gu cái quay hình lạ quá ha. Thấy lạ. Thấy rắn là mình phải chạy 8 thước luôn á, chứ không có cái chuyện nào mà đứng gần nó mà cuối cùng Ren có bắt cuối nó cùng là có giết được con rắn không? Mình cũng thử bắt nó nhưng mà thử bắt luôn. Thôi đừng bắt nha, nguy hiểm đấy. Không, cái rắn đó là rắn hiền. Sao biết con nào hiền con nào dữ? Nó nói chuyện, nó sao nói không chuyện. được? Con rắn nó có hai loại con rắn độc với Độc và con rắn không độc thôi. Thì cái mặt của con rắn độc nó nhìn hiền hơn. No. Không, rắn càng nhìn hiền là càng độc á. Rắn á, là càng hiền là nó càng độc á. Nhìn này rắn là mình phải xem mặt nó trước rồi mình mới chạy hay cái khuôn mà hiền mặt nó hiền xem có rau là con rắn độc, và con rắn không độc là không độc. cái mặt dữ. Mà con rắn mà mặt dữ Căng thẳng lắm thì nè. là sau khi thấy con rắn đó thì mình tìm trên mạng, mình thấy ra là con rắn này ở trong Việt Nam với Campuchia thì con rắn này đúng là không độc. Là search Google đúng không? Thôi nói chung cái trường hợp nó quá nguy hiểm. Nói chung mình đi du lịch đó mà chỉ cần thấy một cái con gì lạ hoặc là thấy một cái vật dụng gì đó lạ hoặc cây cối đó màu sắc lạ là đừng nên đụng vô. Em cũng còn một câu chuyện nhưng mà câu chuyện này nó hơi kinh dị, không biết có nên kể. Đi chơi xa. Em cảm thấy nó hấp dẫn. Khi mà anh nói là lụm cái vật thể lạ mà thì em mới nhớ ra câu chuyện đó, đó là khi mà em đi quay một cái MV ở ngoài Đà Nẵng. Thì có một cái dịp đó là mình leo lên trên cái nóc của tòa nhà để mình quay cái cảnh flycam á. Thì khi mà lên trên đó thì không có đi bằng cái elevator được, thì phải đi bằng thang bộ. Khi mà đi lên tới trên nóc á, lên đến cái lầu đó là lầu thứ 30 mấy á, thì mình có nhìn thấy ở dưới cái cầu thang một cuốn sổ màu đỏ. Thì lúc đó mình không biết, thì mình dở ra thì mình mới find out ra đây là một cuốn sổ nhật ký của một bạn gái. Và bạn gái viết rất là kiểu giống như là mình đọc mấy trang đầu thì mình thấy đây là một cái chuyện tình yêu nó rất là đẹp. Nhưng mà đến những cái trang cuối cùng á thì mình thấy là có vấn đề. Bởi vì cô ấy là last, thì cả hai không có fix được với nhau á, cho nên là cái dòng cuối cùng là chia tay. Thì khi mà mình đọc tới cái dòng đó xong á thì mọi người biết tay chân run như này. Mà mình không biết là cái cô gái đó là còn sống hay là không, bởi vì chỉ còn có đúng một cái dấu chấm là đến đây là chúng ta hết rồi, thì nó có run đó thêm một cái minh chứng nữa cho cái chuyện là thấy một cái vật dụng gì đó là tuyệt đối là không nên đụng vô nếu mà muốn mình vẫn còn vui. Thú vị à. Và đó chỉ là những câu chuyện đầu tiên của chúng ta liên quan tới cái chuyện là dở khóc dở cười khi mà đi du lịch cùng với lại người yêu thôi. Và chắc chắn là chúng ta vẫn sẽ còn có rất nhiều những câu chuyện liên quan tới chủ đề này nữa. Nhưng mà chúng ta sẽ tạm dừng chương trình ở đây và sẽ cùng gặp lại nhau vào tuần sau mọi người nhé. Đừng quên khung giờ quen thuộc của chương trình vào lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và các bạn có thể xem trên kênh YouTube MCV Media cũng như là kênh Love TV. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại ạ. Lạ thì em nhúng dở thêm lên. nữa. Sao không dở lên? Em tiếp tục nhúng tiếp. Tại vì em phải nhúng theo nữa thì em mới chắc chắn được là cái gì nó có bị lởm thiệt không. Thì xong rồi em nhúng theo mấy cái nữa thì em thấy nó lởm thiệt. Xong cái em mò xung quanh thì tại em tò mò mà. Xong cái em nhìn xuống dưới chân giường thì em thấy cái chân giường nó bị quẹo qua một bên. Nhưng mà kệ người ta đi phòng của người ta. Hoặc là do bà sáng bà nhúng nó bị quẹo á bởi. Không, trước khi tôi về phòng tôi có nhúng thêm vài cái nữa tôi thấy nó vẫn bình thường. Đó, vậy là chắc sau khi nó đứng dậy xong là bị quẹo.